Cha mẹ đăng hình con từ 0 tuổi cho tới 6 tuổi lên mạng xã hội là điều hoàn toàn bình thường hay không? Vì một câu chuyện trên mạng người ta bắt đầu lần nói chuyện có cái gì đó xích mích, sau đó là thêm chuyện của học hành, thêm chuyện của gia đình. Nói với các bạn nó treo lên chung cư nhảy từ tầng 25 chết. Tại sao mình lại không quản lý từ đầu? Trang nào được phép vào, trang nào không được phép vào. Nhưng mà ý của Mika là mình phải giải thích. Tôi không bao giờ lấy pháp làm tiêu chuẩn cho thế giới đâu. Tôi là Salim và tôi là Mikachu. Chào mừng quý vị và khán giả đến với chương trình Nhập Gia Tùy Tục, là ngôi nhà của những niềm vui. Rất là vui. Và như thường lệ, khách mời của chúng ta ngày hôm nay là một cô gái rất là xinh đẹp và rất là dễ thương, tên là Elina đến từ đất nước Nga. Valen đến từ Romania. Amber đến từ nước Anh. CJ đến từ Nigeria. Hello CJ. Hello CJ. Wow, hôm nay bạn nói MC luôn hả? Chính xác. Anh Swai của tôi đâu rồi? Và tiếp tục mình phải giới thiệu hai nhân vật nữa. Tiếp theo, khách mời của chúng ta ngày hôm nay là một người phụ nữ đến từ Hàn Quốc. Và một chàng trai rất thích anh trai cay, đó chính là anh Swai. Không phải là anh Swai mà anh Swai. Thì thôi giống nhau, để đi âm em cái con đó cho nên ok, xin mời hai anh chị. Đây chút. Chào anh. Không có gì, anh có vẻ rất mệt. Anh hỏi chút là chương trình bắt đầu rồi đấy à? Vâng, bắt đầu từ nay em và Mikachu dẫn chương trình làm MC ạ. Yeah. Được không anh? Anh nhớ là anh và Hariwon mới là MC của chương trình. Anh lớn tuổi rồi, anh phải nghỉ ngơi một chút nhá, cho nên người trẻ giúp anh. Không. Em cứ nghe là người dẫn chương trình kiểu mệt mỏi, áp lực thế này thì kia. Thì em và Mikachu thử xem có thật sự áp lực như vậy không? Em thấy nó rất đơn giản luôn. Không, làm gì là mình, đây là chén cơm của mình. Đúng rồi. Đây là cái sự riêng tư của mình. Sao chén cơm của em to thế? Chén cơm của nó to lắm. Nó to lắm. Hay là em nghĩ là anh chị về hưu đi. Về hưu đi. Ôi cái gì vậy? Không có chuyện đấy đâu. Thế là ý của anh Salim không phải của Mika. Khán giả và các bạn thấy Salim và Mikachu dẫn chương trình như thế nào ấy? Nếu như mà muốn Salim và Mikachu dẫn tiếp nhá, hãy bảo nhá. Hay. Và thưa quý vị, chương trình của chúng tôi Nhập Gia Tùy Tục lên sóng thường xuyên lúc 20 giờ trên làm lại. Đấy, anh không làm lại. Không làm lại. Anh cần phải nghỉ ngơi và về hưu. Ok, rồi. Nhưng mà đây vẫn là lĩnh vực riêng của tôi và tôi nghiêm túc nói luôn là các bạn không được xâm phạm vào cái khu vực riêng tư của tôi và Hariwon. Ngày hôm nay một chủ đề mà chúng tôi cũng vừa mới khẳng định, đó là chủ đề liên quan đến riêng tư cá nhân, còn cụ thể thế nào thì đợi chúng tôi giới thiệu khách mời ngày hôm nay đã. Và chúng ta cùng chào đón nghệ sĩ Hà Anh. Dạ chị. Đây là lần thứ 2 em đến với chương trình Nhập Gia Tùy Tục. Quay trở lại với chương trình, em có cảm thấy sợ hãi không? Tại vì lần trước chắc là em đã chứng kiến cái cảnh cãi nhau giữa các đội rồi. Mọi người thấy mình có thấy sợ hãi không? Không. Rất là vui quay trở lại. Hà Anh mà nói kiểu Hà Nội là ít sợ lắm. Đúng không? Và hôm nay thì chúng ta sẽ nói một cái chủ đề liên quan đến
quyền riêng tư cá nhân, nhưng không phải của MC của chương trình mà là của trẻ em, của con cái của chúng ta. Ok chưa? Ok. Rồi, mời mọi người quay trở về chỗ của mình. Rồi. Kính thưa quý vị, bây giờ sẽ là một khảo sát nhỏ nhỏ. Câu hỏi như sau: cha mẹ đăng hình con từ 0 tuổi cho tới 6 tuổi lên mạng xã hội là điều hoàn toàn bình thường hay không? Xin mời giơ tay. Vậy là bây giờ trong đây là không bình thường là chỉ có 3 người thôi. Có 3 người trong tổng số mình ở đây là có 9 người, tức là đâu đó khoảng 33% không đồng ý. Bây giờ mọi người đoán thử xem khoảng chừng bao nhiêu % trong 100 người đã đồng ý là cái chuyện đó là bình thường. 95, 70%, 70, 87%. Chính xác. Ủa sao chưa kịp làm gì hết là tự nhiên. Sao đoán chính xác? Ồ sao đoán chính xác vậy? Về cái câu hỏi như Harry Won vừa nói, đó là cha mẹ post hình của con cái lên mạng xã hội là bình thường hay không bình thường, thì cái đây chúng ta có thể nhìn là 87% cho rằng là đồng ý và chỉ có 13% cho rằng là không bình thường. Ok, chúng ta hỏi các bạn cảm thấy không bình thường đã. Salim đúng không? Tại sao em lại nghĩ là nó không bình thường? Thứ nhất là em chưa có con. Thứ hai là mỗi chuyện em làm ấy thì đều là cái sự quyết định của em. Nhưng mà về người khác thì kiểu gì cũng cần phải hỏi ý kiến của họ. Tất nhiên mình là người bố mẹ, mình cũng là người đã đẻ họ ra, thì mình cũng có quyền để không phải là định hướng tương lai, nhưng mà ít nhất những cái thứ nó rất là riêng tư thì đáng lẽ phải hỏi, nhưng mà cũng không thể hỏi được nên tốt nhất là không đăng. Ví dụ sau này nó lớn lên chẳng hạn ấy, đấy anh thấy cái hình ảnh của mình ấy rồi lại không ưng ý, thấy bỗng kiểu là đăng lên ảnh vừa đang mặc cái bỉm ấy. Thứ ba, tức là theo cái văn hóa của Salim ấy, trẻ hay bị những cái điều nó xấu, nó dễ dính vía hay là cái gì đó, trộm vía. Nó ở văn hóa Việt Nam có rồi và văn hóa Salim cũng có rồi. Lúc đầu thì kiểu có một chút là không tin ấy, nhưng mà lại có một cái văn hóa như vậy lại càng khẳng định điều đó là có thật. Rồi nó sẽ có rất nhiều lý do vì sao ấy. Ví dụ người xem ấy, đôi lúc nhá, họ không có đẻ con được, thì là khi mình đăng mà khoe con của mình ấy, người ta lại kiểu buồn ấy. Tốt nhất là không đăng. Rất nhiều lý do. Well, you know, Salim ơi, mình có phải không đồng ý với anh. Đây là con của mình, thì nếu mẹ không có quyền để post hình của con thì ai có? Trong văn hóa Nga có một thời gian, có thể mấy tháng em không nhớ chính xác, nhưng mà mình không muốn người khác thấy con của mình, em bé của mình, bởi vì mình mới sinh, cho nên đấy là cái superstition. Tất nhiên là mẹ rất muốn người ta thấy con của mình, muốn chia sẻ với mọi người. Ok, đây là niềm vui của tôi, con của tôi rất là tuyệt vời. Nhưng mà Salim phải nói về cái bé sơ sinh, chứ không phải là ví dụ bé lớn rồi, ví dụ 2-3 tuổi chẳng hạn trở lên ấy, thì là chụp ảnh cùng bố mẹ hay là chụp ảnh là lúc mà chuẩn bị đi học hay cái gì đó thì cũng đẹp ấy. Đây là 2 quả MC pha ke. 2 quả MC pha ke của chương trình cướp sóng kinh quá. Từ từ thì anh muốn hỏi Hà Anh, em thấy bình thường đúng không? Em thấy là rất là bình thường, bởi vì là trẻ con thì thường là nó mang lại niềm vui. Nó là một cái hy vọng, một cái niềm vui của rất là nhiều người. Khi mà Hà Anh chưa có con ấy thì Hà Anh cũng cảm thấy rất là buồn cười những cái bà mẹ, đặc biệt là bà mẹ nghiện con mà post quá nhiều con. Mình cũng rất là, hồi đấy mình rất là dị ứng, mình bảo là tại sao ấy, mọi người không post về câu chuyện của mình và lúc nào cũng con. Nhưng mà có con rồi thì Hà Anh cũng hình như là lại thay đổi suy nghĩ đó. Vì ở trên trang của mình thì cũng có bạn bè, cũng có ông bà, cũng có rất là nhiều người yêu bé Mila. Và thậm chí Hà Anh sau này Hà Anh có một cái trang blog của riêng con. Dĩ nhiên là Hà Anh biết rằng là chia sẻ những cái gì đó nó riêng tư quá của con, mình phải để ý cái điều này. Tuy nhiên là Hà Anh nghĩ là nói một cách ngây thơ ra mà nói ấy, thì cái việc là mình có niềm vui hay là mình có một đứa con hay mình có một thành quả trong cuộc sống hay là mình có một món ăn ngon hay mình có bất kể một cái gì, thì cái nhu cầu mà mong muốn là được khoe ra cho mọi người, được chia sẻ với mọi người thì Hà Anh nghĩ là nhu cầu bình thường. Và khi mà Hà Anh còn nhỏ thì ba của Hà Anh là dân làm phim. Ông thường xuyên là đưa Hà Anh đến những cái set phim ông quay và thậm chí là tham gia đóng những cái vai extra, tức là vai phụ ở trong bộ phim, và Hà Anh được ngó nhìn. Có người sẽ nghĩ là quá sớm để cho con mình tham gia những cái đó, nhưng đối với Hà Anh thì là một đứa bé, Hà Anh học được rất là nhiều và nó làm cho mình cảm thấy tự tin hơn. Bọn anh hiểu là về khảo sát này thì chắc là người ta nói về kiểu là khi mà bố mẹ đăng những ảnh mà có thể trong tương lai sẽ gây sự bối rối, thì nếu mà ví dụ con của mình sau đó sẽ có
tính cách cũng không phải mạnh mẽ. Teenagers, tuổi teen ấy có nhiều vấn đề về đang tự khám phá bản thân và có rất là nhiều vấn đề và rất là nhiều lý do để cảm thấy không tự tin, thì cái đấy sẽ mang rất là nhiều áp lực thêm đến đứa trẻ đó. Anh đã từng bị như vậy. Ngày xưa ấy, thế hệ bọn anh ấy là hay có một cái format chụp ảnh 1 hay 3 tháng tuổi gì đấy, hay là 1 tuổi gì đấy, kiểu gì cũng bị bố mẹ lôi đến hiệu ảnh. Và có mấy kiểu chụp sau là lột hết quần áo bọn anh ra và cho anh ngồi vào một cái chậu. Cảnh thứ hai, Nuy và nằm sấp, nhất là những thằng nào mà bụ bẫm. Ngày xưa anh là rất bụ bẫm, anh rất là mập mạp. Nhưng có một lần hồi anh đang học tầm lớp 9 hay lớp 8 gì đấy, thì là bạn anh đến nhà chơi mà anh không có nhà, thì mẹ ra nói chuyện mà ơi thằng này ơi xem ảnh nó không. Thế là lấy quyển album ra và tất nhiên là có ảnh ngồi chậu và có ảnh nằm úp trên giường. Lúc ấy về là anh mở cửa về đã thấy bọn bạn nó đang ngồi cười rũ rượi với cái đống ảnh trong album của mình, là mình đã thấy kiểu Sao nó bắt đầu xấu hổ quá. Trêu không? Xong bắt đầu về mình cáu với bố mẹ, sao bố mẹ lại cho nó xem những cái ảnh đấy của con, cái ảnh kêu mà ra bảo không có gì đâu những cái chỗ nhạy cảm có lộ ra đâu, nằm sấp thì ai nhìn thấy cái gì. Bố mẹ rất tự hào về đấy. Mẹ anh đã đưa anh đi thi bé khỏe bé đẹp toàn thành phố. Anh được giải mà. Nhưng mà mình phải hỏi cái câu hỏi là thật ra mình đang đăng cái hình đó cho ai? Mình đang đăng cái hình này là để mình tự sướng, mình tự đây là con của mình rất là hãnh diện về con của mình và đây là cái tự hào của tôi. Nhưng mà thật ra là mình đã hỏi ý kiến của cái người, dĩ nhiên là mình không được, tại đây là một đứa trẻ sơ sinh. Bắt đầu 3 tuổi thì con nít nó đã có cái tư duy để mà nó nói chuyện, nó biết nói không và nó biết nói được. Thì em nghĩ tốt nhất là cứ để cho em bé nó sống ở trong một cái cuộc sống thực tế và nó được bảo vệ và bảo bọc của gia đình. Nhưng mà em không nghĩ là con của em đến thế hệ sau này nữa, nó còn tiến triển gấp 1000 lần cái Facebook của chúng ta hiện tại. Thế cho nên là thực ra mà nói những cái cọ sát, những cái va chạm nó cũng đôi khi không phải là cái điều xấu, mà nhiều khi nó sẽ làm cho con người mình nó cứng cáp hơn, nó sẽ được expose, nó được làm quen, nó được biết đến một cái thế giới nó rất là thật, sẽ có lời khen, lời chê. Dĩ nhiên là bố mẹ thì chúng ta phải tìm mọi cách để bảo vệ cho con mình tốt nhất. Hiện tại là CJ rất mong là bố mẹ đã chụp nhiều ảnh hơn của CJ. Hiện tại là bởi vì CJ không có nhiều ảnh từ hồi bé, chỉ có từ ngày sinh nhật các thứ thôi. Ước gì mình có nhiều ảnh hơn để mình có thể tưởng tượng là lúc mà mình 5 tuổi thì mình như thế nào. Salim từ từ, CJ biết là Salim sẽ nói nhưng mà cứ bình tĩnh đã. Tuy nhiên, thế hệ của mình bây giờ là công nghệ 4.0. Trên mạng xã hội có như ba mẹ họ chụp ảnh mà lộ những cái bộ phận nhạy cảm và kính của con cái. Cái này thì CJ hoàn toàn phản đối 1.000.000%. Đấy là phần riêng tư của con. Còn cái việc là mình chụp ảnh, mình selfie với con, nó mặc áo kính đáo, mình chụp ảnh, mình khoe, con sẽ nhận thấy được rất rõ là bố mẹ có cảm xúc như thế nào với con hồi đó. Và con sẽ nhận thấy cái sự yêu thương đó. Nó là cái gì? Con dao có hai lưỡi. Hai lưỡi, đúng rồi. Con dao hai lưỡi. Tích cực nó nhiều hơn là tiêu cực. Anh nghĩ là anh em mình ở đây ấy, đều có những lúc là ngày xưa bố mẹ mình thích khoe mình ra. Có bao giờ các em cảm thấy khó chịu khi bố mẹ mình khoe mình không? Ví dụ như anh có mấy thằng bạn mà biết chơi piano chẳng hạn, thì cứ khách đến nhà là con chơi cho mẹ một bài piano. Mà trong khi đó xung quanh không có ai nhu cầu và cũng không có muốn xem cái tiết mục đó, nhưng mà vốn dĩ phải là đầu tư rất mệt mỏi. Mình biểu diễn. Nhưng mà thằng con thì mặt cực kỳ căng thẳng. Ra các kiểu. Cái này xảy ra với Valen rất là nhiều lần ấy. Khi mà Valen tham quan nhà bạn hay là gì đó thì người ta bảo là người nước ngoài thì bảo là con ra đây nói tiếng Anh đi, nói tiếng Anh đi. Đúng rồi, hay xảy ra với Salim rất là nhiều. Hello thì hello thôi á, còn nhiều hơn ý. Nó xấu hổ trong đầu mình là thì tất nhiên rồi. Nãy giờ em quên hỏi một người đó là cũng là một người mẹ mà ngồi trầm lắng từ nãy giờ luôn. Nãy giờ luôn là chị Elena. Chị nghĩ sao về cái chuyện mà chị up hình con gái của chị? Cái ảnh mình có thể chụp nhưng mà chỉ được phép là bố mẹ nhìn thấy, kể cả là ông bà mình cũng không có muốn nhìn thấy những cái hình như này, là phải biết giới hạn của nó. Đừng bao giờ là giống kiểu crazy mom là lúc nào cứ một ngày 20 cái ảnh. Nhưng mà may quá là lúc mình đẻ con là lúc đó là mình không có post hình ở đâu cả. Đến lúc nào con được 12 tuổi là mình mới được có Facebook. Nên lúc đó là mình hỏi con, là con nó bảo là được mẹ cho con một cái hình này, là tự nó chọn, là tự mình post. Em muốn chia sẻ về phương pháp của bố mẹ Pháp. Ở Pháp người ta có một cái phương pháp mình cảm nghĩ rất là hiệu quả. Người ta sẽ post hình con mà người ta hãy sử dụng không phải filter nhưng mà cái emoji
ở trên cái mắt phương pháp thứ hai mình nghĩ cũng rất là thú vị. Mình sẽ chụp hình từ phía sau. Nhưng mà cái hình đó để làm cái gì mới được chứ? Chỉ để chia sẻ đây là con của Để mình. làm cái gì? Post lên là tức là mình có con hả? Là mình tức có là để con. khoe cho mọi người là mình Em có không con, biết là tại mình sao. chụp đằng sau xong rồi hoặc là mình cho quảng cáo, là nó rất là buồn cười, nó không Nhưng mà ít nhất mình bảo vệ sự riêng tư của con. Hơi kỳ lạ. đúng rồi, là nó buồn cười. Tức là đằng sau của con mình này. Đó. Nhưng mà em không biết thật sự, bởi vì em chưa sinh con cho nên em không biết, nhưng mà em nghĩ như vậy thì mình vừa post vừa bảo vệ con của mình. Bạn của Harry có hai đứa con rất là xinh xắn, và cái chuyện mà Harry coi hình ảnh của hai bé đó là một cái gì đó tạo cái cảm giác mình là healing, nó đúng kiểu là làm cho mình nó có cái sức sống hơn. Nhưng mà các bạn của em là đều open, chỉ có bạn bè mới coi được thôi. Và đa số nghệ sĩ Hàn Quốc, những nghệ sĩ mà hơi bí ẩn xí á, đa số hoặc là những tập đoàn lớn là họ không bao giờ open của con trên cái mạng xã hội của mình, là vì đơn giản là bé này đi học ở đâu cũng cho họ biết tất cả những cái tên của cái trường học, hay là đi đâu hay đi chơi chỗ nào up này up kia. Nếu các bạn up như vậy thì đôi khi có những người đối tượng cảm thấy là ê, bé này nó hình như có vẻ giàu có nè, có thể là bắt cóc đứa bé chẳng hạn. Những cái chuyện mà không hay ho cũng có, nhưng mà những cái trường hợp là muốn cho con mình tự do, các bé nó không có được lớn lên một cách bình thường mà lúc nào cũng sẽ bị áp lực là ba của con là ai, mẹ của con là ai. Bản thân em với chồng em bị cái gì đi thì nói là trời ơi, ba em hay ba con đã làm gì, mẹ con đã làm gì, nó sẽ tấn công bé, thì em cũng biết phải chịu đựng như thế nào. Thật ra cái này thì tới bây giờ em vẫn phân vân là có nên hay không nếu sau này em có con. Em từng gặp một trường hợp em đưa hai mẹ con đi chơi, em mở cửa cho vợ em xuống, xong rồi em mở cửa cho con em xuống, xong rồi cô ấy bảo ô, thế con lái hả, may quá không đen như bố. Ôi, Cái này xúc phạm lắm ấy. Và đã có rất là nhiều cái comment trên mạng xã hội mà có người nói là ui sao nó đen thế. Và đấy là một trong những lý do vì sao em dừng lại, em không quay những cái vlog nữa, bởi vì em không muốn nó lớn lên. Bởi vì cái tư duy ở Việt Nam hiện tại là đen là xấu, trắng là đẹp. Thì cái này nó đang khiến em gặp rất là nhiều vấn đề về cái này. Giả sử anh em mình post lên ảnh lên Facebook, có người comment chê con mình, em sẽ hành xử có mấy lựa chọn sau. 1. Chửi lại. 2. Block thẳng tay, xóa comment, không có nói chuyện nữa. Em không bao giờ em chỉ lại. Một video của em có thể nhận được hàng nghìn comment, mình không thể nào mà có thể ngồi đọc từng cái một. Bên cạnh đó YouTube cũng có một cái phần lọc comment, và CD có cho mấy cái từ nhạy cảm, nếu mà cái từ đấy nó hiện lên trong một cái comment, nó sẽ cho vào phần lọc. Em làm YouTube bây giờ cũng gần 5 năm rồi. Trong 2 năm đầu tiên có hơn 10.000 comment, có khả năng là không lành mạnh. Mạng xã hội hiện tại nó đang rất là toxic. đúng rồi. Đa số là em sẽ chọn em xóa, khỏi phải đọc, khỏi phải có những cái hành động mà em không mong muốn. Bây giờ đến một cái vấn đề khác, anh nghĩ vấn đề này Elena sẽ là chủ trò luôn. Đó là vấn đề chúng ta có nên tham gia vào đời sống mạng xã hội của con cái hay không? Pikachu, tại sao lại không? Em bắt đầu sử dụng mạng xã hội từ khi em có thể 13, 14 tuổi ở Pháp, và lúc đó mẹ của Mika cũng không biết nhiều về chuyện Facebook, về chuyện Messenger, MSN. Thì lúc đó mẹ không nói gì cả, bởi vì mẹ của Mika cũng hiểu mỗi người cũng cần một cái không gian riêng tư. Nếu mẹ bắt đầu kiểm soát, bắt đầu suy nghĩ còn làm gì trên Facebook thì tất nhiên em không sẽ tin mẹ nữa, bởi vì đấy là không gian riêng tư của em, không gian riêng tư với xã hội, với các bạn của em. Cho nên nếu mẹ muốn kiểm soát, muốn kiểm tra là giống như mẹ đang xem cái nhật ký của em luôn. Em nghĩ là khi em sẽ sinh con và con của em lớn lên thì em cũng sẽ làm như vậy, bởi vì em muốn con của mình tin mẹ, và nếu có câu hỏi gì thì con sẽ hỏi. Mình sống trong một xã hội là mạng xã hội rất là bình thường, cho nên tất nhiên con từ khi nhỏ sẽ biết ok, mẹ post hình của mẹ, post hình của con thì con sẽ quen. Cho nên không cần nói nhiều, chỉ cần cho con xem mẹ làm như vậy thì con sẽ chỉ làm theo thôi. Thật lòng với Pikachu là ok fine, mình sống cái cuộc sống của Tây thì ok fine, CD không cấm. Nhưng mà thực sự là Mika phải biết là hiện tại cái số lượng những người gọi là sexual predator như chị Hà Anh vừa nói, và những người mà đang tìm kiếm gái bạn trai trẻ đang trong tuổi dậy thì họ chưa biết cuộc sống ở ngoài kia nó thế nào. Còn như ông già, ông ấy chỉ tìm những cái đối tượng đấy.
để ông ấy lạm dụng. Ok. Trước khi nó tới 18 tuổi là bắt buộc phải quản lý. Không là nếu không quản lý mà có một cái hậu quả gì đó, mình sẽ là người cảm thấy tại sao mình lại không quản lý từ đầu. Trang nào được phép vào, trang nào không được phép vào. Con muốn sử dụng YouTube nhưng mà có YouTube Kids, con chỉ được phép dùng cái đấy thôi. Giả sử bây giờ con nói chuyện với một người lớn, người đó nói một cách cực kỳ khéo léo, ôi con đẹp quá rồi các thứ, lôi cuối con để con có thể kiểu. Nhưng mà CJ ơi, đấy là một situation rất là extreme, là nếu con của mình bắt đầu nói chuyện với một người lớn là nếu không có ít đâu. Nhưng mà ý của Mika là mình phải giải thích. Tôi không bao giờ lấy pháp làm tiêu chuẩn cho thế giới đâu. Ở Pháp người ta hay nói là mình không nên làm cho người khác một cái gì mình không thích. Bởi vì Mika biết là nếu mẹ của Mika làm như vậy là chúng ta có sexual predator, có cái gì, cái tất nhiên Mika sẽ sợ về xã hội. Bởi Mika không muốn con của Mika lớn lên và suy nghĩ người lớn như vậy là để rỉa mép, chắc chắn đấy là sexual predator. Mình phải giải thích. Facebook có lý do vì sao mà nó hạn chế trẻ dưới 18 tuổi để không tham gia mạng Facebook. Nghĩ Anh rất là đồng ý với quan điểm của CJ. Không phải là mình cấm hoàn toàn, nhưng con được tiếp cận đến với những cái gì và như thế nào. Bây giờ Hà Anh thực sự Hà Anh rất cảm ơn ba của Hà Anh, là một người cực kỳ là ghê gớm với cả Hà Anh, không cho là sau 7 giờ đi học về là cho đúng 15 phút để về nhà. Thì sau 7 giờ là không được ra khỏi nhà, đi sinh nhật bạn hay làm gì là bố mẹ sẽ chở đi đến tận nơi. Hồi bé Hà Anh thấy rằng là đây là một cái sự ngột ngạt, thấy rất là khó chịu, không được cho phép có bạn trai vân vân và vân vân. Nhưng mà sau này thì mình cảm thấy rất là cảm ơn ông, bởi vì ông đã giữ được cho mình có được một cái ngây thơ, một tuổi thơ mình lớn lên một cách rất là lành mạnh. Và cái việc là cho con lên trên mạng xã hội, bởi vì mạng xã hội mình không lường được là nó sẽ gặp ai. Và như CJ nói, không phải là có rất là nhiều người thật là kinh khủng là người ta trông như một người bình thường. Và ngay cả bây giờ ví dụ như con của Hà Anh mới 3 tuổi rưỡi, nhưng mà Hà Anh và chồng Hà Anh luôn luôn nói với con là những cái bộ phận mà nhạy cảm của con thì không ai được phép chạm vào. Thì dĩ nhiên là mình sẽ có những cái cách mình dạy con và có những cái mà mình cho phép là con được sử dụng hay không. Nhưng mà nói thật ra, chân thành mà nói, một đứa trẻ con 10 tuổi, 12 tuổi theo như Hà Anh không nên cần có nhu cầu phải lên Facebook để kết nối bạn bè. Đúng rồi. Hay là lên TikTok để làm cái gì cả. Bởi vì chúng nó hãy cho nó là chơi thực tế đi, chơi thực tế, đừng có sống ảo trên mạng. Không cần thiết phải lên đó để kết bạn để làm gì. Trong khi bọn nó rất thích buôn chuyện, bọn nó rất thích buôn chuyện riêng. Anh thấy như con anh bây giờ cứ học xong phát lập tức nó lại có cửa sổ chat riêng bạn bè, mà có một nhóm thôi cứ chat với nhau toàn những chuyện. Như Văn Anh nói là ok, về cách dạy như thế này là an toàn, ok, có thể hiệu quả, ok, không nói gì, nhưng không nói là một cách không tốt. Nhưng Văn Anh bây giờ nghĩ là trong xã hội hôm nay có một cách có thể đào tạo cho con mình như là một người lớn và có thể giải thích về tất cả mọi thứ chứ không phải là về mạng xã hội thôi. Thứ nhất đi, nếu mà con của mình biết và muốn trốn thì sẽ trốn được. Mà nếu mà giải thích từ trước, ví dụ kể cả về việc hút thuốc hoặc là về ma túy hay là về tất cả mọi thứ, không phải là đừng làm cái này bởi vì cái này không đúng, đừng nói chuyện với người lạ bởi vì cái này sẽ không tốt cho con, mà giải thích tại sao một cách để con có thể hiểu được. Và trong trường hợp này, giống như Mika nói, sẽ tỏ ra cho con mình việc là mình tin tưởng vào con mình. Nếu mà đã được đào tạo và về tất cả mọi mặt này thì con mình sẽ có thể tự quản lý việc ở trên mạng xã hội như thế nào. Và cái này cũng khó, không phải khó giải thích đâu. Cũng không phải tất cả mọi thứ con nên biết. Đấy, với tuổi trẻ, anh thì lớn, anh thì làm chủ được. Thì đào tạo đi. Không, chưa ý thức. Nếu mà từ bé đào tạo về tất cả mọi vấn đề như thế thì sẽ biết. Đến tuổi như bọn anh vẫn còn bị lừa suốt như này, trên mạng xã hội bọn anh cũng bị lừa suốt. Nói gì đến các con. Cái tuổi dậy thì là hơi dại khờ. Và mình cũng kiểu như là càng cấm thì mình cũng đang tò mò là người đó như thế nào. Can thiệp thì cũng nên can thiệp, nhưng mà đừng có can thiệp nhiều quá, nó vừa phải thôi. Tại vì giống như Harry á, nhà Harry á hơi nghiêm khắc. Bản thân Harry là tới 16 tuổi thì Harry mới được lập một cái email. Nghe nói là cái này ghê gớm lắm, người ta nói chuyện ghê lắm. Thì lúc đó thì Harry mới có người yêu 16 tuổi. Thì Harry cũng hay gửi email cho nhau. Thì Harry lúc đó có nói với bạn đó là: ê, email này á, mẹ tôi có đọc chung đó nha, cho nên bạn viết cái gì á, thì bạn phải cân nhắc những cái lời bạn nên viết cái gì. Tất cả email là mẹ Harry đọc hết. Tất
tất cả điện thoại nào mà giới tính khác gọi là mẹ Harry nghe hết. Là Harry bị kiểm soát quá đà tới mức độ mà mình muốn bùng nổ, và mình cảm giác là cái nhà là không phải là cái nơi để mình thoải mái mà là nó là cái chỗ nơi mà nó hơi tù á. Cái cảm giác là nó hơi giống bị tù, cho nên mình cảm giác là sao ở nhà mình mà mình lúc nào cũng bị kiểm soát nhiều. Thì một phần là ba mẹ mình có đúng thiệt, là vì cái điều đó cho nên mình có thể là thoát được những cái nguy hiểm, nhưng mà một phần đó là chính vì họ làm quá cái điều đó cho nên mình muốn bùng nổ, mình muốn làm thử tất cả mọi thứ. Bởi vì là cảm giác cái áp lực này thì con của mình sẽ có thể tìm cách để làm cái gì mà bố mẹ sẽ không biết, và chính cái đấy sẽ có thể là nguy hiểm. Valen nói một cái ý tưởng rất là hay, nhưng mà đây là Valen tự là assume, tức là tự cho rằng là những cái điều Valen nói con là con sẽ nghe, con sẽ thấm nhuần, con sẽ được đào tạo. Bởi vì thế cho nên chúng ta sẽ đào tạo, và Valen nghĩ rằng là vì mình đào tạo thế con sẽ đầy đủ những cái thứ và để chống lại mọi thứ. Nếu mà như thế được thì quá tốt, nhưng mà thực tế mà nói là không phải con lúc nào cũng đồng tình với mình. Kể cả những cái gì mà Valen nói là đúng, kể cả chỉ đạo cho con cũng phản đối lại. Bình thường một con trai con gái của mình nhìn đến bố mẹ của mình là God, nên rất là tôn trọng bố mẹ của mình, tại sao không? Và đào tạo như kiểu này thì tất nhiên là sẽ tôn trọng bố mẹ và sẽ nghe mọi thứ có logic. Bởi vì mình lớn rồi nên mình có cái sense of logic, và mình hiểu được là tốt sai, nhưng mà trẻ con nó logic lúc nào cũng là logic. Em nghĩ đơn giản như thế này, là chúng ta không thể dám nói trước điều gì, bởi vì chúng ta có con, chưa biết tính cách của con như thế nào. Thì có những người thật sự may mắn là con lại ngoan và ạ lời, có những người đưa con ấy lại hư. Cho nên chúng ta không thể nói trước điều gì là tôi muốn đào tạo con như thế này, đào tạo con như thế này. Anh nghĩ vừa rồi là lý thuyết thôi, bây giờ chúng ta hãy nghe một người phụ nữ mà có con đang 17 tuổi và chắc chắn là đang kiểm soát rất là kỹ. Không, thực ra là từ lấy giờ là nghe những người mà chưa có con á, là cứ nghe về lý thuyết là ai cũng nói rất là hay á. Ai cũng mang khoa đến lúc mà làm bố mẹ rồi sẽ biết là thế nào. Này, logic này, tất cả mọi thứ là vì con mình nó thế này, thế kia. Ở đây á, cho con 14 tuổi cho sử dụng Facebook, và có một cái chuyện xảy ra như này. Từ 14 tuổi cho đến 15 tuổi rưỡi mình kiểm soát hoàn toàn. Tức là con có Facebook thì Facebook của con là cũng trên điện thoại của mình. Là tức là ai viết bất cứ một cái gì mình được đọc. Ở bên Nga lúc đó là nó có một cái nhóm người nó gọi là Senior Kids, không biết là lúc đó là Mikachu có biết hay không á. Là cái nhóm đó là không hiểu tại sao nó vào những cái trẻ con mà nó đánh vào tâm lý của trẻ con, sau đó nó làm như nào để trẻ con đi tự tử. Wow. Rất là nhiều con ở bên Nga là nó chết. Cái trò chơi đúng không? Nó không phải là trò chơi mà nó kiểu là nó nói chuyện với con, xong rồi nó đánh vào tâm lý của con á. Là ví dụ là trong cái tuổi dậy thì như này là cái tâm lý của con là nó không được ổn định, là thật sự là như vậy á. Nó có thể là một cái gọi là tác động rất là nhỏ ở trong trường, ví dụ nó nói chuyện với bạn không được vui hôm nay á, thì cái tâm lý của nó là nó không thoải mái, thì cái nhóm đó là nó đánh vào tâm lý của trẻ con. Thì lúc đó là nó cùng vào Facebook của con mình. Lúc đó thật sự mình cũng rất là dốt về cái mạng xã hội, thật sự không biết một cái gì luôn. Nhưng mà đọc lần đầu là thấy nó cũng chả có cái gì cả. Đọc lần thứ hai, lần thứ ba, thì đến lần thứ tư là thấy nó bảo là hôm nay á, mày phải dậy lúc 4 giờ sáng, mày đi ra ngoài lên sân thượng xong rồi mày nhảy xuống. Mình đọc là mình choáng luôn. Tức là lúc đó là nó rất là nhiều người bệnh hoạn, thật sự rất là nhiều ngoài xã hội. Nếu mà lúc đó là giả sử mình không quản lý, con mình 14-15 tuổi, nó có thể là nó hiểu biết, là có thể là nó không làm. Nhưng mà ai nghĩ là trong cái ngày mà nó nhắn như vậy là con mình là được vui vẻ thì nó có thể bảo là ok mấy cái chuyện vớ vẩn. Nhưng mà nó là đang buồn như thế này, tự nhiên nó làm theo thì sao? Đúng không? Đúng. Đây là một cái câu chuyện thực tế là xảy ra với con mình. Lúc đó là mình biết, lập tức đi vào với con, ngồi nói chuyện với đó. Lúc đó là hai mẹ con phải nói chuyện, nói chung là 1-2 tuần, ngày nào như ngày nào cũng nói chuyện, ngày nào như ngày nào cũng phân tích cho con là con không được tin tưởng tất cả mọi người trên mạng xã hội, người ta có thể làm như vậy á, là những cái người đó là người ta không tốt, người ta làm như vậy là cũng không biết lý do người ta làm để làm gì. Thật sự mình đến bây giờ còn không biết lý do là nó làm để làm gì cho con là nhảy xuống tự tử, đúng không? Đó, mà mình phải giải thích cho con, trong khi đó lúc đó mình không biết mà vẫn phải làm cho con để lần sau. Ví dụ là hôm nay là mình để ý, nhưng mà ngày mai chẳng may mình đi làm cả ngày, mình thật sự không thể nào mà không kịp vào mạng xã hội, mà nó là như vậy một cái nhóm khác thì sao? Đó là rất là nguy hiểm. Vừa rồi mới năm ngoái, bạn của con mình nó nhảy tự tử từ chung cư. Bản thân con vừa chuyển vào cấp 3, chơi với các con bé đó,
Con bé rất là dễ thương, tất cả mọi thứ rất là vui vẻ. Nó có ước mơ là nó thành bác sĩ. Hai đứa chơi với nhau, tự nhiên vì một câu chuyện trên mạng người ta bắt đầu là nói chuyện có cái gì đó xích mích. Sau đó là thêm chuyện của học hành, thêm chuyện của gia đình. Nó với các bạn nó treo lên chung cư nhảy từ tầng 25 chết. Con mình lúc đó là bị hoảng luôn. Thật sự là nó rất là nguy hiểm. Theo em á, là em nghĩ là không phải là nên quản lý hoàn toàn, nhưng mà nên biết là con mình làm cái gì, con mình làm như thế nào. Và tại sao mọi người có thể là cười là bảo là tại sao đến 25 tuổi mình muốn quản lý con. Tất nhiên là nói thế thôi, làm sao mà quản lý đến 25 tuổi thôi. Nhưng mà ít nhất là phải 18 tuổi. Con gái của em là nó có thể đến bất cứ lúc nào, giữa đêm giữa ngày, lúc nào cũng được. Nó có thể đến, nó gọi điện: mẹ ơi con muốn nói chuyện với mẹ. Là kể cả là mình bận đến mức như thế nào, mình làm bất cứ một cái gì, mình phải chạy về nhà mình gặp con, mình nói chuyện. Nó còn muốn nói chuyện với mình, nó có cơ hội để nó chia sẻ với mình, là tức là mình còn giữ được con. Về cái kinh nghiệm của mình là mình có thể chia sẻ với nó, mình có thể giúp đỡ được con. Còn lúc nào con nó không muốn và nó muốn tự nó làm mà nó làm những cái điều dại dốt thì thật sự lúc đó là nó sẽ muộn quá rồi. Nên cái đó là nói với cả mọi người, là nói về lý thuyết là mình dạy con từ 10 tuổi, từ 11 tuổi á, thật sự là không có đâu. Đây này, dành cả tuổi để dạy con này, suốt cả ngày là có thể là không đi làm, ở nhà lo cho con này, mà cũng là bị gặp những cái câu chuyện như thế này, mà nó không phải là chỉ là một đâu, nó rất là nhiều. Nên chưa có con á, đừng bao giờ nghĩ là ok mình sẽ làm như vậy. Ok, cái vấn đề là chưa có con thì đừng bao giờ nghĩ là có nghĩa là chị đã trở thành là một người mẹ thì cho chính xác và 100% đúng à. Nhưng mà việc là mình có con thì mình biết tốt hơn, là cái này thì không thể chấp nhận được. Chị không nói về việc là Valen đúng hay sai, chị chỉ nói là rất là nhiều điều khi mình chưa có con mình sẽ nghĩ là mình sẽ làm A, B, C, D. Nhưng trong cuộc sống, trong cái môi trường còn có rất nhiều điều mình không lường được. Cái này mà cách thảo luận như kiểu là khi mà có con thì sẽ biết, cái này vẫn chưa bao giờ có thể hiểu được, bởi vì không có liên quan gì với những cái gì mình nói. Là thực tế là thực tế, sự thật là sự thật. Một chủ đề khác thì là một chủ đề khác, nói thảo luận như thế thì ok. Nào, anh nghĩ là như này. Anh nghĩ là như này, phải khẳng định một điều. Tất cả chúng ta ở đây, kể cả là những người đã có con rồi và những người chuẩn bị sẽ có con, chúng ta sẽ đều trải nghiệm một việc. Đó là chúng ta sẽ yêu thương con và sẽ muốn những điều tốt đẹp nhất cho con mình. Nhưng thế nào thì là yêu thương con một cách đúng cách thì phải nói là tùy từng đứa trẻ, tùy từng gia đình và tùy từng môi trường. Không có một cái công thức nào chung cả, và hoàn toàn chỉ có chính cái người bố người mẹ đấy cảm nhận được rõ nhất. Mỗi cây, mỗi hoa, mỗi gia đình, mỗi cảnh. Thế thì nhưng mà nó phải căn cứ ở trên một việc, đó là pháp luật cũng có những quy định. Ví dụ để bảo vệ quyền riêng tư của trẻ con ấy thì sẽ có là mạng xã hội Facebook chẳng hạn là sẽ khóa và xóa các tài khoản cha mẹ mà đăng hình ảnh của con mà dưới 1 tháng tuổi không mặc quần áo. Những cái ảnh mà ngày xưa mà anh mà chụp ảnh ngồi trong chậu ấy mà bố mẹ anh ngày đấy mà có Facebook post là kiểu gì cũng bị xóa, kiểu gì cũng bị xóa. Lại thêm một lần cho anh xoay bất tức. Thứ hai, pháp luật Việt Nam quy định là quyền riêng tư của trẻ được bảo vệ theo điều 21 Luật Trẻ Em năm 2016. Trẻ em có quyền bất khả xâm phạm về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân và bí mật gia đình vì lợi ích tốt nhất của trẻ em. Ví dụ như là ai đấy biết con mình là con của mình chẳng hạn, mà mình đang cố gắng giấu cái danh tính của nó, nhưng có người cứ bảo ê thằng kia con ông xoay đấy này kia, thì cũng là vi phạm. Điều thứ hai, trẻ em được pháp luật bảo vệ danh dự, nhân phẩm, uy tín, bí mật thư tín, điện thoại, điện tín và các hình thức trao đổi thông tin riêng tư khác, được bảo vệ và chống lại sự can thiệp trái pháp luật đối với thông tin riêng tư. Với trường hợp như là con của Elena mà nhận được những cái tin nhắn độc hại như vậy, nếu như Elena không đọc được thì hậu quả còn kinh khủng nữa. Nhưng đây mình đọc được thì liệu có phải là vi phạm quyền thư tín của con không? Thế thì anh nghĩ rằng ở đây chúng ta cần phải có một cái ranh giới, một cái sự cân bằng giữa việc là thế nào là can thiệp quá mức và thế nào là gọi là can thiệp vừa phải. Tốt nhất là hãy làm bạn với con, để có chuyện gì con sẽ nhờ đến mình đầu tiên, ở gần con nhất có thể nhưng không cho chúng nó cảm giác khó chịu. Đấy là cái điều mà anh em mình sẽ cố gắng mong muốn, và chúng tôi cũng mong muốn quý vị khán giả như vậy. Còn bây giờ để thay đổi không khí chương trình dưới cãi nhau vấn đề căng thẳng quá, nhất là nghe chuyện của Elena xong sợ quá. Bây giờ phải đổi không khí. Chúng ta sẽ chơi game đuổi hình bắt chữ Gen Z. Cái phần này thì xin nhường cho Harry luôn. Em sẽ là người dẫn dắt cuộc chơi này. Cuộc chơi này em cũng chơi dở lắm. Em cảm thấy là em chơi dở nhất trong cái nhóm này. Cho nên bây giờ thì xin mời mọi người hãy xem cái emoji. Cây táo, một quả táo to hơn cả một cây táo nhỏ. Cái này liên quan đến Newton. Newton, ý em là cái quả táo này là do trọng lực đúng không? Đúng rồi. Nếu mà anh nhìn rõ nha, quả táo mà đang ở trên cao nhất của cây á thì nó được vẽ hình tròn.
ở dưới cái quả táo mà đang đứng không á cũng được vẽ hình tròn, thì có lẽ là người ta đang muốn nhắm Trèo đến cao ngã đâu. Không phải. Thôi. Thôi cho Mikachu đoán đi. Mikachu cũng là đây là câu này của Nga mà đúng em rồi. Chính xác. Nhưng mà Mikachu im lặng bởi vì Mikachu cũng biết rồi, cho nên không muốn diễn giống như không biết, cho nên chỉ đang im lặng, chỉ đang nhẹ các bạn nói chuyện cho vui. Ái chà, im lặng và cười mỉm. Rồi. Rồi, thế em nói chính xác tiếng Nga câu này là gì? Яблони недалеко падает. Quả táo khi xuống. Không phải quả táo. Quả táo, no. Cái táo. Không phải cây táo. Cái táo. Khi giáo sư để em đi các nói chuyện trời đất ơi, lần sau không nói gần Salim trời mệt quá. Bây giờ nhức đầu quá. Rồi, thì cái ý của mình cái táo. Cây quả táo. Quả táo là cái táo, là táo phới. Cái này. Còn táo. Trái cây này đi xuống cái cây. Rơi xuống Luôn gần cái cây đó. rồi. Ở tiếng Việt là lá dụng về cội. Đúng rồi. Đúng rồi. Tính cách của con luôn giống như tính cách của bố mẹ. Thế thì khác. Ý là tính cách của con cái thì sẽ thường là gần na giống bố mẹ. Thế thì hơi khác cái lá dụng về cội. Quả táo lúc nào cũng rơi xuống gần cây táo là tức là mẹ nào con đấy, con lúc nào cũng Cha giống nào tình con đấy, đấy. cha nào con đấy, đó. Cha nào con đấy. Cái câu này thì em nghĩ là chắc là các trên thế giới cũng có những cái thuật ngữ mà người ta diễn tả hơi khác. Thì ở Romani thì cũng có và không có câu chuyện đằng sau là khi mà mình cắt gỗ ấy, thì cái củi nhỏ thì nó sẽ nhảy mà cũng nhảy không xa. Nó cũng na ná như vậy. Aşk nu sare departe de trunchi. Và bây giờ thì xin mời câu thứ hai. Trái tim rụng xuống, bàn chân đạp vào mặt. Con gái đập vào mặt. Tình yêu mà anh dành cho em mà đi xuống là em sẽ đập anh vào mặt. Không, ý anh là gì? Anh nghĩ rằng là muốn yêu con, đây là cách dạy con, chẳng hạn là phải giảm bớt tình thương và phải thêm một cú đạp bạo lực. Đây là câu của Salim. Cái này câu của Salim à? Vâng, câu của em. Khi thất tình hãy quay về với mẹ. Tình yêu phải ở dưới chân của mẹ. Thực ra thì Mikachu vừa nói là tình yêu dưới chân của mẹ ấy, thì nó không hẳn là tình yêu mà là muốn được phúc ấy ở dưới bàn chân của người mẹ. Câu này đọc chính xác tiếng Palestine của em bằng tiếng Palestine thì là sẽ như nào? Thực ra nó mong gọi là được phúc ấy, nhưng mà trong tiếng Ả Rập sẽ là thiên đường dưới bàn chân của người mẹ. Tức là muốn lên thiên đường ấy thì việc đầu tiên là phải tôn trọng mẹ. Nếu như mà mẹ không bao giờ hài lòng với con, tức là mẹ không hài lòng với con, không bao giờ lên thiên đường. Đấy. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Wow. Khó quá. Câu này hay. Em thấy nghe tiếng Palestine trông nó rất là manly nhá. Romantic, lúc nào cũng kiểu sắp ăn thịt người ta luôn. Và bây giờ sẽ là câu cuối cùng nha. Xin mời. Sát. Sách đen thì cũng ảnh hưởng đến người mẹ, và sách màu có màu cũng ảnh hưởng đến người mẹ. Đây là câu của ai? Đây là câu của nước nào? Ở Romani. Và lên không nói thì chắc là mọi người sẽ không bao giờ đoán. Nhìn cái cuốn sách phía trên là nó không có bling bling, ở dưới là nó có bling bling. Có bling bling. Dễ thương. Nó có bling bling. Không có bling bling. Kiểu không có mẹ, không có giáo dục. Giáo dục thất bại cũng là vì mẹ, giáo dục thành công cũng là vì mẹ. Sai bét. Cũng sai bét luôn. Cho gợi ý là tại cái sự khác nhau giữa quyển sách màu đen và quyển sách có màu kia là khác nhau cái gì? Gợi ý thôi. Sự khác nhau ấy là về tuổi của quyển sách đấy. Tuổi quyển sách đấy, sách cũ. Đúng rồi, ok. Cái gì cơ? Cái sách cũ và sách mới. Tốt gỗ, tốt nước sơn nhá. Tốt gỗ, tốt nước sơn á. Phải để về sắc đẹp không? Tức là tính cách của con ấy không phải là do mẹ. Liên quan gì đấy? Rồi sách có màu với sách đen trắng cái nhìn hơi giống kiểu sách cái bản gốc và bản photo hề. Gừng càng già càng cay. Cuối cùng mình bỏ cuộc rồi. Thế là mẹ càng nhiều tuổi, mẹ càng nhiều kiến thức trong cuộc sống ấy. Kiến thức là mẹ. Bỏ cuộc chưa? Bỏ cuộc Rồi bỏ cuộc, rồi đầu hàng. Xin mời Valen. Cartea cea mai veche din lume e o mamă. Cartea cea mai frumoasă din lume, tot o mamă. Quyển sách cổ nhất trên thế giới này là một người mẹ. Còn quyển sách đẹp nhất trên thế giới này cũng là một người mẹ. Thế thì là cả kiến thức đến từ một người mẹ, ok? Và hơn nữa, người mẹ là thứ đẹp nhất trên thế giới này, ok? Thế là quyển sách là kiến thức, ok? Mẹ là tất cả.
Mẹ đẹp nhất. Kiểu Đơn là giản. vừa là kiến thức vừa là đẹp, là tất cả là thế giới của mình. Mẹ là tất cả. Có một cái bài hát về người Mông Cổ hay hát ngày xưa. Bài đấy bài gì đấy? Đấy là một cái bài hát người Mông Cổ em hay nghe ngày xưa ấy, sinh viên Mông Cổ hát ấy. Này bầu trời rộng lớn ơi, có nghe chẳng tiếng em gọi. Gì đó em không nhớ. Sao sáng trên bầu trời. Ngày xưa mấy cái bạn Mông Cổ học cùng trường ấy cứ say rượu ấy là bắt đầu hát bài này. Kiểu rất là nhớ quê, nhớ mẹ ấy, các thứ, thấy tình cảm lắm. Vậy thì cuối cùng thì tuy thất bại nhưng mà mình cũng hiểu được cái ý nghĩa tốt của cái câu cuối. Thì cảm ơn Ba Linh nha. Và Không có đúng là cả 3 câu ngày hôm nay đến từ 3 đất nước khác nhau, nhưng đều có một điểm chung, đó là chúng ta luôn hướng về cội nguồn, rồi hướng về bố mẹ. Chứng tỏ là thế giới hóa ra ở các nước khác nhau, ngôn ngữ khác nhau, nhưng anh em mình cũng có nhiều điểm chung, đúng không ạ? Vâng, đấy mới là ý nghĩa của nhập gia tùy tục. Rồi, bây giờ anh em mình sẽ ra phía trước chào kết. Harry cũng rất là cảm ơn mọi người đã tham gia bàn luận chung với một cái vấn đề khá là thú vị, nó rất là vui và nó rất là có gì đó cũng có thiêng liêng về liên quan tới ba mẹ nữa. Và Harry cũng rất là cảm ơn khách mời Hà Anh đã tới với chương trình. Và thật ra thì hôm nay cũng Harry học được rất là nhiều từ CJ và chị Elena và cả bản thân chị Hà Anh nữa. Thì cũng rất là cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Và thưa quý vị, thời đại 4.0 thì chúng ta cứ nghe nói ở đâu đâu cứ tưởng là đấy là việc của kinh tế, đấy là việc của công nghệ. Nhưng không, nó có ngay ở trong nhà của chúng ta, vì con cái của chúng ta chắc chắn sẽ lớn lên trong thời đại của 4.0.
Và để chuẩn bị cho con cái có đủ bản lĩnh để có thể bước vào thế giới của 4.0 một cách an toàn, đầy hiểu biết và khiến chúng ta cảm thấy yên lòng, thì thực sự ngay từ bây giờ các bậc cha mẹ chúng ta phải quan tâm, hết sức quan tâm đến con cái. Nhưng quan tâm thế nào để vừa đủ để con cái là bạn bè với mình, chia sẻ với mình, thì đấy là việc riêng của mỗi nhà, mỗi chúng ta phải cực kỳ nhạy cảm trong việc này. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.